Đây là trường đại học mà giáo sư Ngô Bảo Châu tham gia giảng dạy và cũng là một trường đại học mà Mỹ đưa vào danh sách đen. Đây là trường đại học công nghiệp Cáp Nhĩ Tân. Trường đại học công nghiệp Cáp Nhĩ Tân, một ngôi trường mạnh về kỹ thuật tại vùng Đông Bắc của Trung Quốc, là ngôi trường quan trọng trong ngành công nghiệp quốc phòng của Trung Quốc. Vào năm 2020 thì Mỹ đã đưa trường này vào danh sách đen, cấm sử dụng các phần mềm quan trọng của Mỹ. Vào năm 2022, báo chí Việt Nam đã rầm rộ đưa tin là giáo sư Ngô Bảo Châu đã tham gia giảng dạy tại đây. Vậy ngôi trường này mạnh như thế nào? Nó mạnh về những cái mảng gì? Hôm nay hãy cùng Tiểu Trần để khám phá lên ngôi trường danh giá của Trung Quốc này. Mọi người nhìn xem cái tòa nhà chính của cái Đại học Công nghiệp Cáp Nhĩ Tân này. Nhìn có giống cái Đại học Moscow của Nga không? Nếu mà những cái trường đại học khác ở Trung Quốc chỉ là để đại học thôi, chỉ là dành cho sinh viên học thôi, thì ở đây, ở Đại học Công nghiệp Cáp Nhĩ Tân, ở Cáp Nhĩ Tân này, nó là một cái điểm cảnh luôn. Mọi người đến tham quan rất là nhiều. Hôm nay ngày lễ này, thế nên là rất nhiều người đến tham quan. Bởi vì ở trong này có 3 cái, không phải 3 cái, hình như là 4 cái gì phải, cái nhà triển lãm để nói về cái sự phát triển của Đại học Công nghiệp Cáp Nhĩ Tân này. Rất nhiều người muốn đến đây để tham quan. Mọi người có thể nhìn thấy là ở trên cái viện toán học của trường Đại học Công nghiệp Cáp Nhĩ Tân thì có ông Ngô Bảo Châu. Ông Ngô Bảo Châu này giữ chức vị là Long Term Visiting Professor. Nhưng mà ở cái bên tiếng Trung á, thì người ta ghi là Ngô Bảo Châu này thì là dịch ra tiếng Trung rồi thì không nói này. Thì Giảng sĩ Giáo Sâu. Giảng sĩ Giáo Sâu, cái này mình không hiểu lắm, nhưng mà mình đoán là cái người này sẽ lâu lâu sẽ tới đây để giảng dạy, chứ không phải là ở đây giảng dạy luôn. Lúc nãy mình vừa mới vào cái cổng mà ông bảo vệ nói là hộ chiếu thì không được, bởi vì ở đây hình như là không quá thích những người nước ngoài vào đây để tham quan á. Nhưng mà mình nói là mình người Việt Nam, ông cho vào luôn rồi. Người Trung Quốc thì sẽ dùng cái căn cước công dân của họ để quét để vào. Mọi người nhìn xem, ở đây còn có những cái chiếc xe mà chuyên dùng cho du khách để đi tham quan trường luôn. Bởi vì trường đại học của Trung Quốc thì thực sự rất là rộng, thế nên là đi bộ thì rất là mệt. Trường này sắp xếp xe chuyên dụng luôn. Đây là những cái hàng khách du lịch. Thực lực của Đại học Công nghiệp Cáp Nhĩ Tân này thực sự rất là mạnh. Không chỉ ở thành phố Cáp Nhĩ Tân này có trường đại học đâu, mà còn ở Thâm Quyến, rồi ở Sơn Đông cũng có cái chi nhánh của trường này. Với cái việc mà nước Mỹ đã liệt vào danh sách đen thì chứng tỏ một điều là trường này không hề đơn giản. Những tòa nhà ở ngôi trường này cũng có lịch sử rất là lâu đời này. Ngôi nhà này là tòa Điện Cơ. Tòa Điện Cơ xây dựng năm 1954. Mọi người có thể nhìn thấy phía sau mình đây là cái tòa nhà thư viện. Cái tòa nhà thư viện ở này, ở bên Trung Quốc này thì những cái tòa nhà thư viện của trường đại học thì rất là lớn. Và một trường đại học thì không những có một tòa nhà thư viện đâu thôi, có những trường có 3 đến 4 cái lần. Mình không rõ là ở trường này có bao nhiêu cái nhà thư viện. Nhưng mà ở trong cái thư viện ở trường đại học Trung Quốc ấy thì sinh viên đến học thực sự rất là nhiều. Thực sự là cực kỳ mình nể cái việc này ở Trung Quốc. Mình học trường đại học ở Việt Nam á thì là tại trường đại học Tôn Đức Thắng. Trường Tôn Đức Thắng thì cái thư viện đại học Tôn Đức Thắng thì mọi người đều biết rồi, phải nói là top đầu của Việt Nam. Nhưng mà cái lượng người ở trong thư viện thì không phải là quá đông. Nói chung cũng đông, so với những cái thư viện của trường khác thì là đông, nhưng mà so với Trung Quốc này thì không thể so sánh được. Ở Trung Quốc này phải nói là người ta chăm chú trong cái việc học rất là nhiều. Mọi người có thể để ý những cái ống lồng này, ống lồng từ tòa này qua những tòa khác. Và những cái này mọi người có thể nhìn thấy rất là nhỏ, chi tiết rất là nhỏ thôi, nhưng mà để ý sẽ thấy được một cái sự chăm chút trên cái cơ sở hạ tầng của trường này. Những cái trường đại học của Trung Quốc khác á, không có những cái này đâu. Bởi vì ở Đông Bắc Trung Quốc này, rất là Cáp Nhĩ Tân này, mùa đông có thể đến 30 độ lận, âm 30 độ. Nhưng mà ở phía trên phòng á, thì trên 20 độ. Và khi làm những cái ống lồng như thế này thì sinh viên không cần phải đi ra ngoài, đỡ hơn trong cái việc mà phải tiếp xúc với cái lạnh. Mọi người có thể nhìn xem cái độ lớn của một trường đại học ở Trung Quốc như thế nào. Cả cái ngân hàng có thể mở ở trong khuôn viên trường luôn. Đây là ngân hàng nhé, không phải là cái ATM luôn á.
Lãi suất ở bên Trung Quốc tính theo năm là 1.8, hơi thấp. Lãi suất của Trung Quốc hiện tại là đang thấp. Mình đã chọn một ngày khác để đến tham quan trường Đại học Công nghiệp Capitol này. Hôm trước thì là cuối mùa đông thì khá là lạnh, hôm đó trời cũng mưa nữa. Hôm nay thì đã mùa xuân rồi, mọi người nhìn thấy chưa? Hoa anh đào nở rất là đẹp. Ở miền Bắc Trung Quốc này, hoa anh đào này phải nói là thực sự đẹp nha, rất là đáng để chiêm ngưỡng. Ở Trung Quốc thì có 7 trường được gọi là con của Bộ Quốc phòng, thì bao gồm trường này. Những cái ngành mà liên quan đến quốc phòng thì trường này rất là mạnh, nên là Hoàng công vũ trụ cũng rất là mạnh. Và cái học viện toán của giáo sư Ngô Bảo Châu tham gia thì cũng rất là mạnh ở Trung Quốc. Nói chung những cái ngành mà liên quan đến khoa học tự nhiên thì trường này rất mạnh. Nhưng mà những cái ngành tất nhiên là những ngành về kinh tế hay là xã hội học thì không mạnh, thì nên là khi xếp hạng thì không thể cao được. Nhưng mà cái vị thế của trường này ở tại Trung Quốc thì cực kỳ cao. Ở đây thì có cái biểu ngữ để kỷ niệm 100 năm của thành lập trường. 100 năm thì là 5 năm trước. Trường này thành lập năm 1920 cơ. Bây giờ là 105 năm rồi. Rất là dài, một cái trường có lịch sử rất là lâu đời. Đây là cái bản đồ của trường. Đây bản đồ chỉ là cái phân khu 1 thôi. Cái phân khu 1 mà đã rộng như thế này rồi mọi người nhìn xem. Đây là cái tòa nhà chính của trường này. Đây là cái cổng chính này. Đây là một cái sân vận động, một nhà thi đấu. Ở bên này thì mình phát hiện được một cái nữa là một cái phân khu nhỏ ở bên này thì là hợp tác Trung Nga. Khu này để hợp tác Trung Nga mà lần trước Putin tới để hợp tác với trường đại học này đây. Một trường đại học của Trung Quốc thì nó rộng như vậy, thế nên là cái cuộc sống của sinh viên Trung Quốc thì đa phần là nằm trong trường thôi. Ở Trung Quốc thì đa phần sinh viên sẽ ở ký túc xá, mà dường như là 100% cũng phải trên 90% là sinh viên Trung Quốc sẽ ở ký túc xá. Và cuộc sống xoay quanh trong trường. Cái này thì cũng có hai mặt. Về cái mặt học tập và nghiên cứu thì nó rất là tốt. Những ngành và ngành khoa học thì rất cần những người như thế này, chuyên tâm học hành và chuyên tâm nghiên cứu. Còn mình nói cá nhân mình cảm thấy thôi nha, những ngành về xã hội thì cần tiếp xúc với ngoài xã hội nhiều hơn. Và nhiều người Trung Quốc, nhiều người sinh viên Trung Quốc thì mình tiếp xúc ở đây thì về cái kiến thức xã hội, những cái giao tiếp xã hội thì họ vẫn kém hơn so với sinh viên Việt Nam. Cá nhân mình cảm thấy đó nha, những người mình đã tiếp xúc qua thôi, tất nhiên không thể nói được cào bằng được tất cả sinh viên Trung Quốc thì sẽ như thế này. Bởi vì ở bên Trung Quốc này thì rất là ít, khá là ít, những cái trường đại học lớn như thế này thì khá là ít sinh viên mà đi làm thêm. Nếu mà họ đi làm thêm thì chủ yếu là vào dịp nghỉ hè và dịp nghỉ đông thôi, thì có đi làm thêm thôi. Còn dường như sẽ ít làm thêm như sinh viên Việt Nam. Tất nhiên nó sẽ có hai mặt nha, không nói là cái nào thì sẽ tốt hơn, cái nào sẽ ok hơn. Nhưng mà nếu mà nói về nghiên cứu thì như bên Trung Quốc này sẽ ok hơn rất là nhiều. Hôm nay đi tới đây thì cùng anh bạn Turkmenistan. Anh ấy là học ngôn ngữ Trung ở đây. Thì anh ấy sẽ dẫn mình đi tham quan một vòng trường Đại học Công nghiệp Capitol này. Hello, my name is Merdan. I'm from Turkmenistan, but I live in China and I studied in the Harbin Institute of Technology.
这是在中国的哈工大有名的大学。我们是现在已经3家参观在哈工大。Мы сегодня прогуляем в Хагонда внутри. Мы хотим идти в этот музей, потом мы хотим сегодня гулять в Хагонда. Mình vẫn đang trên con đường để đến với cái nhà triển lãm về hàng không của Đại học Công nghiệp Cam Đi qua khúc này, ôi rồi đẹp, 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 quá đẹp. Mọi người nhìn thấy. Wow. Khung cảnh rất đẹp. Bên này còn hoa nở rất là nhiều nữa. Cảnh này rất là, đây mới là gọi là thanh xuân vườn trường chứ. Từ cái cổng chính mà qua được đến cái nhà triển lãm về hàng không đó thì phải gần 3 cây số. Thực sự mà nói ở Việt Nam mà nói 3 cây số này đi bộ thì không mấy ai đi đâu. Nhưng mà ở Trung Quốc này bắt đầu quen với việc đi bộ rồi. Một cái trường đại học ở Trung Quốc cũng khá là lớn nữa, thế nên là việc đi bộ thì cũng bắt đầu quen rồi. Mình thực sự rất là mê những khung cảnh ở trong cái trường đại học lớn ở Trung Quốc. Phải là những cái đại học lớn nha. Những đại học thuộc dự án 985, 211 thì thường là những trường đại học họ đầu tư rất là mạnh. Thế nên là cái khuôn viên trường lúc nào cũng đẹp. Hoa rất là nhiều. Với lại cái khung cảnh của miền Bắc Trung Quốc á, đối với người Việt Nam, những người sống ở vùng nhiệt đới như mình, nhiệt đới gió mùa như Việt Nam mình thì nhìn thấy những cái khung cảnh này rất là cảm giác rất là mới, rất là tươi mới. Nếu mà ở miền Nam Trung Quốc thì có nhiều cái khung cảnh nó hơi giống với Việt Nam, thế nên là mình không nhìn được cảm giác tươi mới ở những cái chỗ như Quảng Đông, Quảng Tây. Nhưng ở Hắc Long Giang này thì phải nói là quá khác và rất là khác so với Việt Nam rồi. Và bây giờ chúng ta đã đến với cái triển lãm, cái museum, viện bảo tàng về hàng không vũ trụ của Đại học Công nghiệp Cam Tân. Ở đây thì có một cái mô hình tên lửa đây,入khẩu ở đây, đây là cái chỗ vào. Về ngành hàng không vũ trụ ở Trung Quốc thì năm 1955 thì ông Mao Trạch Đông đã bắt đầu để muốn phát triển cái sự nghiệp hàng không vũ trụ của Trung Quốc rồi, cũng khá là sớm ha. Tất nhiên rồi, lúc đó thì Trung Quốc cần phải có sự giúp đỡ của Liên Xô. Trung Xô đã ký kết cái hiệp định vào năm 1957. Năm 1964 thì cái tên lửa Đông Phang số 2 đã được chế tạo thành công. Khá sớm, 1964. Cùng với năm đó thì năm 1964 Trung Quốc cũng đã thử nghiệm thành công cái quả bom nguyên tử. Quả bom nguyên tử đầu tiên được thử nghiệm hình như là nằm ở Tân Cương thì phải, cái sa mạc Taklamakan.
Ở đây đã có những cái mô hình về tên lửa ở Trung Quốc. CZ1D này, CZ12C, CZ13B. Mình thì không quá rõ về cái ngành hàng không vũ trụ này, nhưng mà cái trường Đại học Công nghiệp Cam Nhĩ Tân này và trường Đại học Vũ Hán là hai cái trường mà mình biết là có thể chế tạo được những cái tên lửa như thế này để phóng lên. Hình như cái khoa hàng không vũ trụ Đại học Vũ Hán cũng là trường Đại học Công nghiệp Cam Nhĩ Tân này chuyển giao một số công nghệ thì phải, mình nhớ không nhầm là vậy. Còn đây là cái vệ tinh hàng Nga số 1. Cái này thì là cái mô hình tương đương 1.5 vào năm 2007. Và cái này thì được Trung Quốc tự chủ sản xuất. Là nói về cái hệ thống Bắc Đậu, cái vệ tinh Bắc Đậu. Hệ thống vệ tinh Bắc Đậu này thì khá là mạnh, mình cảm thấy khá là mạnh, bởi vì mình đang dùng những cái app mà chỉ đường ở Trung Quốc thì mình thấy app chỉ đường Trung Quốc khá là toàn diện. Bởi vì phục vụ chủ yếu là ở trong Trung Quốc thôi, thế nên là khá là chi tiết, nhưng mà ra nước ngoài thì không chi tiết đâu. Như Google thì sử dụng của Mỹ nha, cái đó thì toàn cầu rồi. Nếu mà dùng bản đồ Google mà ở bên Trung Quốc thì không bằng cái hệ thống Bắc Đậu này. Ở dưới đây thì có một cái mô hình gì khá là lớn, không biết cái này là cái gì. Chắc là mô hình Z11 à. Thần đan số 5 tại rấn Phây Chuan, cái tàu mà chở người. Ở trên tầng 2 này thì bắt đầu có liên quan đến trường Đại học Công nghiệp Cam Nhĩ Tân rồi, và những cái cống hiến của trường Đại học Công nghiệp Cam Nhĩ Tân cho cái ngành hàng không vũ trụ của Trung Quốc. Từ những cái năm 1958 thì trường Đại học Công nghiệp Cam Nhĩ Tân đã bắt đầu nghiên cứu về những cái ngành về khoa học vũ trụ rồi. Từ năm 58 thì cái chuyên ngành về tên lửa thành lập với cái chuyên ngành về tên lửa rồi, sớm thật. Ở khu vực này thì có vẻ như những cái nghiên cứu này là của trường Đại học Công nghiệp Cam Nhĩ Tân nghiên cứu rồi. Tất nhiên là không phải cả một cái hạng mục nha, cả một cái này từng chi tiết nhỏ thôi, nhưng mà nhiều chi tiết nhỏ thì cũng là một cái rất là ghê rồi. Nhưng cái hệ thống này là hệ thống gì? Giờ nói để đọc được những cái từ chuyên ngành tiếng Trung này cũng hơi khó, đối với mình hơi khó. Nhưng mà mình chỉ biết là đây, đơn vị nghiên cứu thì là Học viện Hàng không Vũ trụ của Đại học Công nghiệp Cam Nhĩ Tân. Còn đây là mô hình trên cái trạm không gian vũ trụ Thiên Cung của Trung Quốc. Nhìn khá gọn ha, so với cái của NASA thì mình thấy gọn hơn rất nhiều. Tất nhiên mình không nói cái nào tốt hơn, nhưng mà mình nhìn ngoại quan thì cảm thấy cái này gọn hơn nhiều so với cái của NASA. Lúc nãy mình không để ý, cái mô hình này là cái mô hình mà cái trạm Thiên Cung của Trung Quốc. Đây, cái trạm Thiên Cung này, cái mô hình này chắc là tỷ lệ bao nhiêu thì mình không rõ, nhưng mà khá lớn đấy nhỉ. Còn đây là trên sao họa, những cái hạng mục trên sao họa mà trường Đại học Công nghiệp Cam Nhĩ Tân đã chế tạo và nghiên cứu được. Wow. Mà có thể ở đây thấy thì ở Thâm Quyến thì trường này cũng có một cái cơ sở nghiên cứu này. Ở Vi Hải của Sơn Đông cũng có. Ở đây thì có một cái mô hình đây, mấy cái mô hình mà trên sao họa. Chất lượng phết đấy. Mọi này chắc là biết cái thiên nhán này. Thiên nhán này ở Quý Châu.
Cái đường kính của nó là 500m. Cái thiên nhãn này thì hình như là nó là lớn nhất thế giới rồi đúng không? Thì trường đại học công nghiệp Cam Tân cũng có tham gia một số hạng mục ở trong này. Đây, cái hình ảnh thực tế ở thiên nhãn ở Quý Châu. Ở Việt Nam thì có một người rất là tiêu biểu là bác Phạm Tuân. Bác Phạm Tuân là người Việt Nam đầu tiên mà ra ngoài vũ trụ. Thì ngày xưa bác Phạm Tuân đã tới quê mình để tới một trường cấp 3 ở quê mình để thuyết giảng, nhưng mà lúc đó mình không có ở gần cái trường cấp 3 đó. Nhưng mà khi lúc đến thì dường như ở chỗ mình cũng biết là bác Phạm Tuân đã đến cái trường đó, nên là cái danh tiếng của bác Phạm Tuân cũng là rất là nổi tiếng ở Việt Nam đúng không mọi người? Dường như đa phần ai đi học qua cái môn vật lý đúng không? Địa lý hoặc là vật lý gì đó thì đều học qua bác Phạm Tuân, là người đầu tiên của Việt Nam bay ra ngoài vũ trụ. Lúc đó thì bác Phạm Tuân cũng phải dựa theo cái của Liên Xô để mới lên được tàu vũ trụ thôi. Trung Quốc thì cũng vậy, đầu tiên họ cũng sẽ dựa theo cái công nghệ của Liên Xô rồi dần dần họ phát triển. Nhưng mà cái năng lực của Trung Quốc nó khác với Việt Nam. Việt Nam nói mà làm về hàng không vũ trụ thì một giấc mơ, phải nói là giấc mơ hơi xa. Nếu Việt Nam thực sự làm được về hàng không vũ trụ thì phải nói rất là ok. Mình không quá kỳ vọng. Nhưng mà mình không quá kỳ vọng về việc Việt Nam sẽ làm được về hàng không vũ trụ. Những cái hàng không vũ trụ này thì đa phần là những cường quốc làm thôi. Nó rất là tốn thời gian và rất là tốn tiền. Lần đầu tiên mình thấy mà trong một cái trường đại học mà đặt luôn cái tên lửa. Chỉ là mô hình thôi nhưng mà nhìn đặt luôn cái tên lửa, nhìn nó đẳng cấp, hơi đẳng cấp. Một cái tên lửa này. Rồi ở bên kia cũng có mấy cái. Bên này cũng đặt luôn cái tên lửa ở bên này. Hơi bị ngầu nhỉ. Hơi ngầu đấy, hơi ngầu đấy. Cái này là phản hủy là cái tàu để trở về thì phi hành gia sẽ ngồi ở trong này và về. Cái này thì của Liên Xô. Cái này là cũng của Liên Xô, cũng là phản hủy, cái là cái để trở về. Ở đây cũng ở Liên Xô. Cái này cũng, chiếc này cũng của Liên Xô. Cái này thì cái này thì là để tập luyện rồi. Cái này là để tập luyện. Tên lửa nằm ở đây. Hồi nãy đi một vòng thì hơi mệt, thế nên là đã ngồi chiếc xe và qua đây, bởi vì 3 cây số lần mà. Lúc đầu thì không biết là người ngoài trường thì vẫn có thể ngồi xe, nhưng mà lên xe rồi mới biết là có thể thanh toán bình thường, có 1 tỷ cũng khá rẻ, mình cũng tiện nữa. Video ngày hôm nay thì mình sẽ kết thúc ở đây. Tạm biệt mọi người. Và video tiếp theo của mình sẽ là tới thành phố kế bên của thành phố Cam Tân này, là thành phố Trường Xuân. Mình sẽ đến Trường Xuân và đi tham quan Hoàng cung của nước Man Châu và những cái câu chuyện về Man Châu và Nhật Bản tại thành phố Trường Xuân. Hãy chờ đón những cái video tiếp theo của mình tại vùng Đông Bắc Trung Quốc này nhé. Bye bye.